Một thành phố có thể sáng bóng trên mặt đường, nhưng ngay bên ngoài khung hình, không khí ô nhiễm và nước thải vẫn âm thầm đe dọa con người. Ngược lại, một quốc gia phủ đầy rừng và hồ nước trong xanh vẫn có thể phát thải lớn, tạo nhiều rác hoặc làm tổn thương hệ sinh thái biển. Vì vậy, quốc gia sạch nhất thế giới không đơn giản là nơi đường phố không có rác hoặc người dân thường xuyên quét dọn vỉa hè. Sự sạch sẽ ở cấp quốc gia phải được đo bằng không khí con người hít thở, nguồn nước họ sử dụng và cách chất thải được kiểm soát. Nó còn liên quan đến rừng, đại dương, nông nghiệp, đa dạng sinh học và lượng khí nhà kính mà nền kinh tế phát ra theo thời gian. Trong bảng xếp hạng này, chúng ta sử dụng chỉ số hiệu suất môi trường năm 2026, thường được biết đến với tên viết tắt EPI. Chỉ số này đánh giá 177 quốc gia thông qua hàng chục chỉ số khoa học và mục tiêu chính sách môi trường có thể so sánh. Một quốc gia được điểm cao không phải vì có một quảng trường đẹp, mà vì nhiều hệ thống môi trường cùng hoạt động tương đối hiệu quả. Nước uống an toàn phải tới được người dân. Nước thải cần được thu gom và rác không thể chỉ chuyển khỏi thành phố, rồi biến mất khỏi tầm nhìn. Không khí sạch cũng không chỉ là bầu trời xanh trong một ngày, mà là mức phơi nhiễm lâu dài với bụi mịn và nhiều chất ô nhiễm. Các khu bảo tồn phải thực sự giúp gìn giữ sinh cảnh, chứ không đơn giản là những đường biên màu xanh được vẽ trên bản đồ. Nông nghiệp cần tạo ra thực phẩm, nhưng đồng thời hạn chế phân bón dư thừa, thuốc bảo vệ thực vật và tổn thất đối với đất cùng nguồn nước. Một quốc gia còn được xem xét qua cách bảo vệ rừng, quản lý nghề cá và giảm áp lực lên những loài đang suy giảm ngoài tự nhiên. Biến đổi khí hậu giữ vai trò quan trọng, bởi môi trường không thể được gọi là sạch nếu mức phát thải tiếp tục tăng, không kiểm soát. Điều đó khiến bảng xếp hạng khác, với danh sách du lịch về những con phố đẹp nhất, hoặc các thành phố có ít rác nhìn thấy nhất. Một quảng trường được rửa sạch mỗi sáng có thể tạo ấn tượng mạnh, nhưng nó không cho biết rác đã đi đâu sau khi được thu gom. Tương tự, xe điện trên đường phố chưa đủ chứng minh cả nền kinh tế sạch nếu điện vẫn được sản xuất từ nguồn phát thải cao. Chính vì vậy, không quốc gia nào trong danh sách này hoàn hảo, và mỗi nơi vẫn tồn tại những vấn đề môi trường chưa được giải quyết. Một số quốc gia dẫn đầu về nước sạch, nhưng gặp khó khăn với nông nghiệp, trong khi nơi khác bảo vệ rừng tốt, nhưng tiêu thụ tài nguyên rất lớn. Điểm tổng hợp cố gắng cân bằng các mặt đối lập ấy để cho thấy quốc gia nào đang tiến gần hơn tới nhiều mục tiêu môi trường cùng lúc. Bảng xếp hạng cũng có thể thay đổi khi dữ liệu mới xuất hiện, cách đo được cải tiến, hoặc các chính sách bắt đầu tạo ra kết quả thực tế. Vì vậy, vị trí hôm nay không phải danh hiệu vĩnh viễn, mà là ảnh chụp về hiệu suất môi trường tại một giai đoạn nhất định. Một điều dễ nhận thấy là cả 10 quốc gia dẫn đầu năm nay đều nằm tại châu Âu, nhưng nguyên nhân không chỉ đến từ khí hậu mát mẻ. Nhiều quốc gia đã đầu tư lâu dài vào xử lý nước, luật môi trường, giao thông công cộng, năng lượng sạch và hệ thống quản lý chất thải. Thu nhập cao giúp xây dựng hạ tầng đắt đỏ, nhưng tiền không tự động tạo ra không khí sạch nếu chính sách và thực thi không hiệu quả. Những nước giàu vẫn có thể tạo lượng rác lớn, tiêu thụ quá mức và chuyển một phần tác động môi trường sang các quốc gia sản xuất hàng hóa. Do đó, chúng ta sẽ không chỉ ngắm nhìn cảnh quan đẹp, mà còn phân tích điều mỗi quốc gia làm tốt và vấn đề họ vẫn phải đối mặt. Hành trình sẽ bắt đầu từ vị trí thứ 10, sau đó tiến dần tới quốc gia đang đứng đầu bảng xếp hạng môi trường năm 2026. Trên đường đi, những khu rừng, thành phố và dòng sông sạch sẽ cho thấy kết quả cuối cùng của nhiều thập kỷ đầu tư cùng kỷ luật. Và quốc gia đầu tiên đưa chúng ta vào danh sách là Áo, nơi các thành phố lịch sử nằm giữa núi Alps, sông hồ và mạng lưới hạ tầng hiện đại. Áo đứng ở vị trí thứ 10 nhờ sự kết hợp giữa nước sạch, hạ tầng đô thị hiệu quả, bảo vệ cảnh quan và quản lý môi trường tương đối ổn định. Hình ảnh nổi bật nhất của quốc gia này là dãy Alps, nơi tuyết, rừng, đồng cỏ và hồ nước tạo thành những hệ sinh thái đặc biệt nhạy cảm. Các vùng núi không chỉ phục vụ du lịch,
mà còn giữ nước, bảo vệ đất, cung cấp sinh cảnh và ảnh hưởng trực tiếp tới những cộng đồng phía dưới. Nhiều hồ của Áo nổi tiếng nhờ nước trong, nhưng chất lượng ấy phụ thuộc vào kiểm soát nước thải, nông nghiệp và xây dựng quanh lưu vực. Nếu chất dinh dưỡng từ phân bón hoặc nước thải chảy vào hồ quá nhiều, tảo có thể phát triển và làm hệ sinh thái mất cân bằng. Vì vậy, các khu dân cư và điểm du lịch quanh hồ cần hệ thống thu gom nước thải đủ mạnh để chịu được lượng khách tăng theo mùa. Tại Vienna, nước uống được đưa về thành phố từ các vùng núi thông qua hệ thống đường dẫn dài, tận dụng chênh lệch độ cao tự nhiên. Điều này giúp giảm một phần năng lượng bơm, nhưng nguồn nước vẫn phải được bảo vệ nghiêm ngặt khỏi ô nhiễm ngay tại khu vực đầu nguồn. Nước sạch ở vòi là kết quả cuối cùng của cả chuỗi quản lý đất, rừng, khu bảo hộ, đường ống và giám sát chất lượng liên tục. Giao thông công cộng cũng góp phần quan trọng, đặc biệt tại Vienna, nơi tàu điện ngầm và xe buýt giúp giảm nhu cầu sử dụng ô tô. Một hệ thống chỉ hiệu quả khi phương tiện xuất hiện thường xuyên, kết nối thuận tiện và đủ đáng tin cậy để người dân lựa chọn mỗi ngày. Xe đạp và đi bộ được khuyến khích tại nhiều khu vực đô thị, nhưng mật độ phương tiện cá nhân vẫn tạo áp lực lên không khí và không gian đường phố. Áo cũng có hệ thống phân loại rác rõ ràng với thủy tinh, giấy, kim loại, chất hữu cơ và nhiều loại bao bì được thu gom riêng. Tuy nhiên, tái chế không xóa bỏ tác động của tiêu dùng, bởi việc sản xuất, vận chuyển và xử lý mọi sản phẩm đều sử dụng năng lượng cùng tài nguyên. Rừng bao phủ phần đáng kể lãnh thổ Áo và đóng vai trò bảo vệ sườn núi, lưu trữ carbon, cung cấp gỗ cùng môi trường sống cho động vật. Nhưng rừng cũng phải đối mặt với nhiệt độ tăng, hạn hán, sâu bệnh và nguy cơ những loài cây quen thuộc không còn phù hợp với khí hậu tương lai. Điều khiến Áo lọt vào nhóm dẫn đầu không phải một giải pháp duy nhất, mà là nhiều hệ thống tương đối sạch được duy trì trong thời gian dài. Từ những thung lũng Alps, hành trình tiếp tục tiến về phía bắc tới Thụy Điển, quốc gia nổi bật với rừng rộng, hồ nước và chính sách môi trường lâu đời. Thụy Điển đứng ở vị trí thứ 9, nổi bật nhờ chất lượng môi trường, tỷ lệ che phủ rừng lớn và quá trình chuyển đổi năng lượng kéo dài nhiều thập kỷ. Hơn một nửa diện tích đất nước được bao phủ bởi rừng, tạo nên nguồn tài nguyên kinh tế quan trọng, đồng thời lưu trữ lượng lớn carbon. Nhưng một khu rừng rộng không tự động đồng nghĩa với đa dạng sinh học cao, đặc biệt khi cây được trồng đồng tuổi để phục vụ ngành gỗ. Vì vậy, thách thức của Thụy Điển là cân bằng giữa khai thác lâm nghiệp, bảo vệ rừng già và duy trì sinh cảnh cho những loài phụ thuộc gỗ mục. Những khu bảo tồn và hành lang sinh thái giúp động vật di chuyển giữa các vùng rừng, nhưng sự phân mảnh vẫn là vấn đề tại nhiều địa phương. Thụy Điển còn sở hữu hàng chục nghìn hồ cùng mạng lưới sông rộng, khiến chất lượng nước trở thành một phần quan trọng của quản lý môi trường. Nước thải đô thị được xử lý trước khi trở lại tự nhiên, trong khi các hồ nhạy cảm cần được bảo vệ khỏi chất dinh dưỡng dư thừa từ nông nghiệp. Tại Stockholm, nước và các đảo đan xen với khu dân cư, khiến giao thông đường thủy, cầu, tàu điện và đường đi bộ cùng hoạt động trong không gian hẹp. Thành phố đã đầu tư vào giao thông công cộng, xe đạp và những khu vực hạn chế xe, giúp giảm phần nào khí thải tại các quận đông dân. Vào mùa đông, nhu cầu sưởi ấm tăng mạnh, nhưng nhiều đô thị sử dụng hệ thống nhiệt tập trung thay vì từng tòa nhà đốt nhiên liệu riêng lẻ. Các nhà máy nhiệt có thể tận dụng sinh khối, nhiệt thừa hoặc năng lượng từ chất thải, đưa nhiệt qua đường ống tới hàng nghìn công trình. Tuy nhiên, việc đốt chất thải để tạo năng lượng vẫn gây tranh luận, bởi nó có thể làm giảm động lực cắt giảm rác ngay từ đầu. Thụy Điển nổi tiếng với hệ thống hoàn trả chai và lon, giúp bao bì có giá trị được thu hồi thay vì bỏ lại ngoài môi trường. Nhưng giống nhiều quốc gia thu nhập cao, lượng tiêu dùng bình quân lớn khiến tác động thực tế vượt ra ngoài những đường phố sạch sẽ trong nước. Hàng hóa nhập khẩu mang theo dấu chân carbon, nước và tài nguyên từ những nơi sản xuất, dù tác động ấy không luôn xuất hiện trong số liệu nội địa.
vùng biển Baltic cũng đặt ra thách thức lớn với ô nhiễm dinh dưỡng, hóa chất tồn lưu và hệ sinh thái trao đổi nước chậm với đại dương. Thụy Điển đứng trong nhóm dẫn đầu vì các hệ thống môi trường được đầu tư tốt, nhưng vị trí ấy vẫn đòi hỏi cải thiện rừng, biển và tiêu dùng. Từ những khu rừng phía Bắc Thụy Điển, hành trình tiếp tục sang Na Uy, nơi núi, vịnh hẹp và nguồn năng lượng khổng lồ định hình môi trường quốc gia. Na Uy đứng ở vị trí thứ 8. Nổi bật nhờ điện phát thải thấp, chất lượng nước tốt, thiên nhiên rộng lớn và hệ thống quản lý môi trường chặt chẽ. Địa hình quốc gia được tạo nên bởi núi cao, sông băng, thung lũng sâu và những vịnh hẹp kéo dài từ đất liền ra biển Bắc. Lượng mưa cùng độ dốc lớn tạo điều kiện thuận lợi cho thủy điện. Nguồn cung cấp phần lớn điện năng được sử dụng trong nước. Nước được giữ trong các hồ chứa trên cao, chảy qua tua bin, rồi tiếp tục trở về sông theo một chu trình có thể điều chỉnh. Thủy điện giúp hệ thống điện có lượng phát thải tương đối thấp, đồng thời cung cấp khả năng tăng giảm sản lượng khi nhu cầu thay đổi. Nhưng việc xây đập và điều tiết dòng chảy vẫn có thể làm thay đổi sinh cảnh cá, nhiệt độ nước và nhịp tự nhiên của các con sông. Vì vậy, các dự án năng lượng phải cân bằng giữa điện sạch, bảo tồn dòng chảy và quyền lợi của cộng đồng sống quanh lưu vực. Na Uy cũng có tỷ lệ sử dụng ô tô điện rất cao nhờ chính sách hỗ trợ, hạ tầng sạc và nguồn điện ít phát thải. Trên đường phố Oslo, xe điện, tàu điện, xe buýt và phà chạy điện ngày càng trở thành một phần quen thuộc của giao thông đô thị. Tuy nhiên, sản xuất xe, pin và xây dựng đường vẫn sử dụng tài nguyên, nên thay thế động cơ không thể giải quyết mọi tác động giao thông. Một nghịch lý lớn là Na Uy bảo vệ môi trường trong nước rất tốt, nhưng vẫn là quốc gia xuất khẩu dầu khí quan trọng trên thế giới. Phần lớn dầu và khí được tiêu thụ ở nơi khác, nhưng carbon phát ra sau khi đốt vẫn góp phần làm khí hậu toàn cầu nóng lên. Điều đó khiến thành tích môi trường của Na Uy luôn đi kèm tranh luận về trách nhiệm giữa sản xuất, xuất khẩu và tiêu dùng cuối cùng. Ngoài khơi, nghề cá và nuôi cá hồi mang lại giá trị kinh tế lớn, nhưng cũng tạo áp lực lên hệ sinh thái biển cùng các loài hoang dã. Trang trại cá cần kiểm soát dịch bệnh, thức ăn dư thừa và cá thoát ra ngoài để tránh ảnh hưởng tới quần thể tự nhiên. Tại các vùng cực Bắc, nhiệt độ tăng nhanh đang làm băng, tuyết và hệ sinh thái Bắc Cực thay đổi rõ rệt qua từng thập kỷ. Na Uy đứng trong nhóm đầu nhờ hạ tầng sạch và quản trị tốt, nhưng dầu khí, nuôi trồng thủy sản và khí hậu vẫn là những thách thức lớn. Từ những vịnh hẹp lạnh giá, hành trình chuyển về phía nam tới Pháp, nơi một nền kinh tế lớn cố cân bằng đô thị, nông nghiệp và năng lượng. Pháp đứng ở vị trí thứ 7, một kết quả đáng chú ý đối với quốc gia có dân số lớn, nền công nghiệp phát triển và hệ thống nông nghiệp rộng khắp. Không giống những nước nhỏ dễ quản lý hơn, Pháp phải cân bằng chất lượng môi trường giữa các siêu đô thị, vùng nông thôn, bờ biển và lãnh thổ hải ngoại. Paris là ví dụ rõ nhất, nơi giao thông, mật độ dân cư và các đợt nắng nóng từng tạo áp lực lớn lên chất lượng không khí đô thị. Thành phố đã mở rộng đường dành cho xe đạp, hạn chế phương tiện tại một số khu vực và đầu tư vào tàu điện cùng giao thông công cộng. Những thay đổi này giúp giảm phần nào ô nhiễm tại trung tâm, nhưng ùn tắc và bụi mịn vẫn còn là thách thức ở nhiều khu vực ngoại ô. Nước sạch tại Pháp dựa trên mạng lưới hồ chứa, sông, nước ngầm và hàng nghìn cơ sở xử lý phục vụ các cộng đồng khác nhau. Các dòng sông như Seine, Loire và Rhône vừa cung cấp nước, vận tải, năng lượng, nông nghiệp, vừa tiếp nhận áp lực từ thành phố cùng công nghiệp. Việc cải thiện chất lượng sông đòi hỏi xử lý nước thải tốt hơn, kiểm soát hóa chất và giảm lượng chất dinh dưỡng trôi từ đồng ruộng. Nông nghiệp Pháp có quy mô lớn, tạo ra thực phẩm cho cả châu Âu, nhưng cũng sử dụng nhiều phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và nước tưới. Chính sách môi trường phải cố giảm tác động ấy, mà không làm mất sinh kế của nông dân hoặc khiến sản xuất suy giảm quá nhanh. Một lợi thế lớn của Pháp là hệ thống điện có lượng phát thải carbon tương đối thấp
nhờ tỷ trọng điện hạt nhân rất cao. Các nhà máy hạt nhân cung cấp điện ổn định với lượng khí nhà kính trực tiếp thấp, giúp giảm phụ thuộc vào than và khí đốt. Nhưng năng lượng hạt nhân vẫn tạo tranh luận về chất thải phóng xạ, chi phí bảo trì, tuổi thọ lò phản ứng và nhu cầu nước làm mát. Pháp đồng thời mở rộng điện gió và mặt trời. Nhưng quá trình xây dựng mới thường gặp tranh luận về cảnh quan, đất đai và sự chấp thuận địa phương. Bờ biển Đại Tây Dương, Địa Trung Hải và các vùng núi tạo nên đa dạng sinh học phong phú, đồng thời khiến bảo tồn trở nên phức tạp hơn. Các khu bảo tồn biển và công viên quốc gia giúp giảm áp lực, nhưng du lịch, đánh bắt cá và đô thị hóa vẫn ảnh hưởng tới nhiều sinh cảnh. Pháp đạt thứ hạng cao nhờ hạ tầng, năng lượng và quản lý môi trường phát triển, nhưng quy mô nền kinh tế khiến mọi sai sót đều tạo tác động lớn. Từ nước Pháp, hành trình tiếp tục sang Đức, nơi công nghiệp nặng, tái chế, năng lượng và kỷ luật quản lý cùng tạo nên một mô hình rất khác. Đức đứng ở vị trí thứ 6, một thành tích đáng chú ý với quốc gia có nền công nghiệp lớn, mật độ dân cư cao và mạng lưới giao thông dày đặc. Nhiều thành phố Đức nổi bật nhờ đường phố sạch, hệ thống thu gom rác rõ ràng và giao thông công cộng kết nối từ trung tâm tới vùng ngoại ô. Nhưng sức mạnh công nghiệp cũng tạo áp lực lớn bởi thép, hóa chất, ô tô và sản xuất hàng hóa đều tiêu thụ nhiều năng lượng cùng tài nguyên. Trong nhiều thập kỷ, Đức xây dựng luật môi trường nghiêm ngặt để kiểm soát khí thải, nước thải và chất thải từ các khu công nghiệp. Nhà máy phải theo dõi phát thải, xử lý nước trước khi xả và tuân thủ các tiêu chuẩn kỹ thuật được cập nhật theo thời gian. Chất lượng không khí tại nhiều đô thị đã được cải thiện, nhưng giao thông đường bộ và hoạt động công nghiệp vẫn tạo ra bụi mịn cùng khí nitơ oxide. Các vùng phát thải thấp được áp dụng tại một số thành phố nhằm hạn chế phương tiện gây ô nhiễm cao đi vào khu vực đông dân. Tàu điện, tàu vùng và xe buýt giúp hàng triệu người di chuyển hàng ngày. Dù tình trạng chậm chuyến vẫn ảnh hưởng tới sức hấp dẫn của hệ thống. Xe đạp ngày càng được đầu tư, nhưng nhiều thành phố vẫn phải tái phân chia không gian đường giữa ô tô, người đi bộ và phương tiện công cộng. Đức cũng nổi tiếng với hệ thống hoàn trả chai, nơi người mua trả một khoản đặt cọc, rồi nhận lại khi bao bì được đưa về điểm thu hồi. Cơ chế này tạo động lực kinh tế trực tiếp, giúp nhiều chai và lon có giá trị không bị vứt bỏ ngoài đường hoặc trộn lẫn trong rác chung. Hệ thống phân loại rác của Đức rất chi tiết, nhưng sự phức tạp đôi khi khiến người dân vẫn nhầm lẫn giữa các loại bao bì và vật liệu. Một phần rác được tái chế, phần khác được đốt thu hồi năng lượng, trong khi mục tiêu dài hạn vẫn là giảm lượng rác tạo ra ngay từ đầu. Quá trình chuyển đổi năng lượng của Đức thúc đẩy điện gió và mặt trời, đồng thời giảm dần vai trò của điện hạt nhân và nhiên liệu hóa thạch. Tuy nhiên, việc giảm than diễn ra khó khăn vì một số vùng phụ thuộc vào khai thác, nhà máy điện và hàng nghìn việc làm liên quan. Khi gió yếu hoặc nắng thấp, hệ thống vẫn cần nguồn dự phòng, lưu trữ năng lượng và mạng lưới truyền tải đủ mạnh giữa các vùng. Rừng Đức cũng chịu áp lực từ hạn hán, sâu bệnh và nhiệt độ tăng, đặc biệt tại những khu vực trồng nhiều cây cùng một loài. Đức giữ vị trí cao nhờ luật, hạ tầng và khả năng thực thi mạnh, nhưng công nghiệp, giao thông và chuyển đổi năng lượng vẫn là thử thách kéo dài. Hà Lan đứng ở vị trí thứ 5, nổi bật nhờ quản lý nước, giao thông đô thị, hạ tầng môi trường và khả năng thích nghi với một lãnh thổ thấp. Một phần đáng kể đất nước nằm rất gần hoặc thấp hơn mực nước biển, khiến kiểm soát nước không chỉ là chính sách mà còn là điều kiện tồn tại. Trong nhiều thế kỷ, người Hà Lan xây đê, kênh, cống và trạm bơm để giữ biển, dẫn nước và tạo ra những vùng đất có thể sinh sống. Nhưng chiến lược hiện đại không còn chỉ dựa vào việc xây tường cao hơn, bởi biến đổi khí hậu khiến mực biển và mưa cực đoan tiếp tục tăng. Thay vào đó, nhiều dự án cho phép sông có thêm không gian, mở rộng vùng ngập và giảm áp lực nước trước khi nó tiến vào thành phố. Các cồn cát ven biển cũng được bảo vệ như hàng rào tự nhiên.
có thể hấp thụ năng lượng sóng và thích nghi linh hoạt hơn những bức tường cố định. Hệ thống quản lý nước được theo dõi liên tục bằng cảm biến, dự báo thời tiết. Máy bơm và các cửa chắn có thể đóng khi bão biển xuất hiện. Tuy nhiên, việc giữ đất khô đòi hỏi năng lượng, bảo trì và những quyết định khó khăn về nơi nào được bảo vệ, nơi nào phải nhường chỗ cho nước. Amsterdam, Utrecht và nhiều thành phố khác nổi tiếng với xe đạp, nhờ mạng lưới đường riêng biệt, bãi đỗ lớn và thiết kế ưu tiên an toàn. Xe đạp hoạt động hiệu quả không chỉ vì văn hóa, mà vì khoảng cách đô thị ngắn, địa hình bằng phẳng và hạ tầng được duy trì liên tục. Tàu điện, tàu hỏa và xe buýt kết nối các đô thị dày đặc, giúp nhiều người có thể di chuyển mà không phụ thuộc hoàn toàn vào ô tô cá nhân. Dù vậy, Hà Lan vẫn là trung tâm logistics lớn với cảng biển, đường cao tốc, sân bay và lượng vận tải hàng hóa rất cao. Cảng Rotterdam đem lại sức mạnh kinh tế, nhưng cũng tập trung hoạt động lọc dầu, hóa chất, vận tải biển và nhiều nguồn phát thải công nghiệp. Nông nghiệp Hà Lan có năng suất thuộc nhóm cao nhất thế giới, sử dụng nhà kính, công nghệ và kiểm soát môi trường rất chính xác. Nhưng mật độ chăn nuôi cùng việc sử dụng phân bón tạo ra lượng nitơ lớn, gây áp lực lên đất, nước và các khu bảo tồn thiên nhiên. Những tranh luận về giảm phát thải nông nghiệp cho thấy ngay cả quốc gia quản lý tốt vẫn phải đối diện xung đột giữa môi trường và sinh kế. Hà Lan giữ vị trí cao nhờ biến rủi ro thành hệ thống quản lý tinh vi. Nhưng nước biển, công nghiệp và nông nghiệp vẫn thử thách mô hình này. Từ vùng đồng bằng thấp của Hà Lan, hành trình tiếp tục tới Phần Lan, nơi rừng, hồ và mùa đông dài định hình một cách sống hoàn toàn khác. Phần Lan đứng ở vị trí thứ tư, nổi bật nhờ chất lượng không khí, nguồn nước, diện tích rừng rộng và hệ thống quản lý môi trường ổn định. Quốc gia này sở hữu hàng chục nghìn hồ, những vùng đất ngập nước rộng và mạng lưới sông kết nối sâu vào cảnh quan phía Bắc châu Âu. Nước mặt dồi dào mang lại lợi thế lớn, nhưng chất lượng hồ vẫn phụ thuộc vào nước thải, lâm nghiệp, nông nghiệp và lượng dinh dưỡng chảy từ đất liền. Nhiều đô thị xử lý nước thải bằng công nghệ hiện đại trước khi trả nước về sông hồ, đồng thời theo dõi chất lượng tại các lưu vực nhạy cảm. Phosphor và nitơ dư thừa có thể thúc đẩy tảo phát triển, đặc biệt trong những hồ nông hoặc vùng nước trao đổi chậm vào mùa hè. Vì vậy, bảo vệ bờ hồ, phục hồi vùng đệm và giảm dòng chảy từ đồng ruộng là những phần quan trọng của công tác quản lý nước. Rừng bao phủ phần lớn lãnh thổ Phần Lan, cung cấp gỗ, việc làm, sinh cảnh và khả năng hấp thụ carbon từ khí quyển. Tuy nhiên, khai thác rừng với chu kỳ ngắn có thể làm giảm cây già, gỗ mục và những môi trường sống cần thiết cho nhiều loài chuyên biệt. Tranh luận lớn nhất nằm ở cách tính lượng carbon rừng hấp thụ so với lượng phát thải từ khai thác, chế biến và sử dụng sinh khối. Helsinki và nhiều thành phố khác sử dụng giao thông công cộng, quy hoạch gọn và các tòa nhà được cách nhiệt để thích nghi với mùa đông kéo dài. Trong khí hậu lạnh, sưởi ấm chiếm phần quan trọng của nhu cầu năng lượng, khiến hiệu quả tòa nhà và hệ thống nhiệt đô thị trở nên đặc biệt cần thiết. Phần Lan đang giảm dần việc sử dụng than và tìm kiếm nguồn nhiệt sạch hơn từ điện, nhiệt thừa, bơm nhiệt cùng năng lượng tái tạo. Nhưng sinh khối gỗ vẫn được sử dụng rộng rãi, tạo ra tranh luận về phát thải tại ống khói và thời gian rừng cần để hấp thụ lại carbon. Chất lượng không khí nhìn chung tốt nhờ mật độ dân số thấp, gió và ít siêu đô thị, nhưng giao thông cùng sưởi bằng củi vẫn tạo ô nhiễm cục bộ. Ở vùng Lapland, khai khoáng, lâm nghiệp, du lịch và chăn thả tuần lộc cùng cạnh tranh trong những hệ sinh thái Bắc Cực rất nhạy cảm. Biến đổi khí hậu đang làm mùa đông ngắn hơn, tuyết thay đổi và nhiều loài phải điều chỉnh phạm vi sống nhanh hơn trước đây. Phần Lan đạt thứ hạng cao nhờ thiên nhiên rộng và hệ thống công cộng hiệu quả, nhưng rừng, năng lượng và khí hậu vẫn tạo ra những câu hỏi khó. Từ những hồ nước lạnh và rừng phương Bắc, hành trình tiếp tục tới Vương quốc Anh, nơi mật độ dân cư cao đi cùng lịch sử công nghiệp lâu dài.
Vương quốc Anh đứng ở vị trí thứ 3, kết quả nổi bật đối với một quốc gia đông dân, đô thị hóa cao và từng là trung tâm của cách mạng công nghiệp. Trong quá khứ, than đá cung cấp năng lượng cho nhà máy, đường sắt và thành phố, nhưng đồng thời tạo ra những lớp khói ô nhiễm nghiêm trọng. Những cuộc khủng hoảng không khí đã thúc đẩy luật kiểm soát khói, chuyển đổi nhiên liệu và hệ thống giám sát môi trường ngày càng chặt chẽ hơn. Ngày nay, điện than đã giảm mạnh, trong khi các trang trại, gió ngoài khơi trở thành hình ảnh nổi bật trên vùng biển quanh quốc đảo. Biển Bắc có gió mạnh và vùng nước phù hợp cho tua bin, giúp sản xuất lượng điện lớn mà không chiếm nhiều đất tại các khu dân cư. Tuy nhiên, điện gió thay đổi theo thời tiết, nên hệ thống vẫn cần lưu trữ, đường truyền, nguồn dự phòng và khả năng điều chỉnh nhu cầu. London sở hữu mạng lưới tàu điện ngầm, xe buýt, đường sắt và đường dành cho xe đạp phục vụ hàng triệu hành trình mỗi ngày. Dù vậy, mật độ giao thông cao vẫn khiến bụi mịn và khí nitơ oxide trở thành vấn đề tại nhiều tuyến đường đông đúc. Các khu vực kiểm soát phát thải khuyến khích phương tiện sạch hơn, nhưng chi phí chuyển đổi có thể tạo áp lực lên người dân và doanh nghiệp nhỏ. Nước uống tại Anh được xử lý qua mạng lưới quy mô lớn, song hệ thống cống cũ gặp khó khăn khi mưa lớn vượt quá khả năng tiếp nhận. Trong một số điều kiện, nước mưa và nước thải có thể tràn vào sông hoặc biển, gây tranh luận mạnh về đầu tư và trách nhiệm quản lý. Việc phục hồi sông đòi hỏi nâng cấp cống, giảm nước mưa chảy vào hệ thống và kiểm soát ô nhiễm từ nông nghiệp cùng đô thị. Vương quốc Anh cũng mở rộng các khu bảo tồn biển, nhưng đánh bắt cá, vận tải biển và xây dựng ngoài khơi vẫn tạo áp lực lên sinh cảnh. Trên đất liền, nhiều hệ sinh thái tự nhiên đã bị thu hẹp qua hàng thế kỷ nông nghiệp, đô thị hóa và phát triển hạ tầng. Các chương trình phục hồi than bùn, rừng bản địa và đồng cỏ đang cố đưa carbon, nước cùng động vật hoang dã trở lại cảnh quan. Nhưng tiêu dùng cao và lượng hàng hóa nhập khẩu khiến một phần dấu chân môi trường của quốc gia tiếp tục xuất hiện bên ngoài biên giới. Vương quốc Anh đạt thứ hạng cao nhờ giảm phát thải, quản lý môi trường và chuyển đổi năng lượng, dù nước thải cùng suy giảm thiên nhiên vẫn đáng lo ngại. Từ những bờ biển đầy tua bin của Vương quốc Anh, hành trình tiếp tục tới Luxembourg, quốc gia nhỏ bé đang giữ vị trí thứ 2. Luxembourg đứng ở vị trí thứ 2, cho thấy một quốc gia rất nhỏ vẫn có thể xây dựng hệ thống môi trường, giao thông và quản lý tài nguyên đạt hiệu suất cao. Lãnh thổ nhỏ giúp việc kết nối hạ tầng thuận lợi hơn, nhưng mật độ phát triển cao cũng khiến đất đai, giao thông và thiên nhiên phải cạnh tranh trong không gian hạn chế. Phía Bắc là những cao nguyên có rừng và thung lũng, trong khi phía Nam tập trung nhiều đô thị, hoạt động kinh tế và dấu tích của công nghiệp nặng. Rừng cung cấp sinh cảnh, hấp thụ nước và tạo không gian tự nhiên, nhưng các khu vực xanh vẫn bị chia cắt bởi đường giao thông cùng sự mở rộng đô thị. Bảo vệ thiên nhiên tại một quốc gia nhỏ không chỉ là giữ lại diện tích, mà còn phải kết nối các sinh cảnh để động vật có thể di chuyển an toàn. Luxembourg đạt kết quả nổi bật trong một số tiêu chí bảo vệ hệ sinh thái, nhưng không phải mọi chỉ số liên quan đến rừng đều nằm trong nhóm dẫn đầu. Nước uống được lấy từ nước ngầm và các nguồn nước mặt, sau đó xử lý trước khi đi vào mạng lưới phục vụ khu dân cư. Trong một lãnh thổ có nhiều đô thị và hoạt động nông nghiệp gần nhau, việc ngăn hóa chất cùng chất dinh dưỡng đi vào nguồn nước đặc biệt quan trọng. Các nhà máy xử lý nước thải giúp bảo vệ sông suối, nhưng mưa lớn và sự phát triển dân số vẫn đòi hỏi hệ thống phải liên tục được mở rộng. Điểm nổi tiếng nhất trong chính sách giao thông là xe buýt. Tàu hỏa và tàu điện công cộng hạng phổ thông được miễn phí trên toàn quốc từ năm 2020. Việc loại bỏ giá vé giúp giao thông công cộng dễ tiếp cận hơn. Nhưng chỉ miễn phí vẫn chưa đủ nếu hành trình chậm hoặc không thuận tiện. Luxembourg tiếp nhận lượng lớn người lao động đi lại hàng ngày từ Pháp, Đức và Bỉ, khiến giao thông xuyên biên giới trở thành một thách thức đặc biệt. Vào giờ cao điểm, hàng nghìn phương tiện cùng tiến vào các trung tâm việc làm, tạo ùn tắc. Tiếng ồn và phát thải
dù khoảng cách trong nước khá ngắn. Vì vậy, tàu xuyên biên giới, bãi đỗ chuyển tiếp, xe buýt và mạng lưới xe đạp phải phát triển cùng nhau, thay vì hoạt động như những hệ thống riêng biệt. Thu nhập và mức tiêu dùng cao cũng đồng nghĩa với nhiều phương tiện. Hàng hóa nhập khẩu cùng dấu chân môi trường có thể xuất hiện bên ngoài lãnh thổ. Luxembourg đạt kết quả mạnh về giảm nhẹ biến đổi khí hậu trong bảng đánh giá, nhưng chuyển đổi giao thông và tiêu dùng vẫn cần được tiếp tục. Vị trí thứ hai đến từ khả năng quản lý nhiều vấn đề môi trường trong một hệ thống nhỏ, giàu nguồn lực nhưng chịu áp lực phát triển rất lớn. Và giờ đây, hành trình tiến tới vị trí số 1 Estonia, quốc gia Baltic đã vượt lên nhờ thiên nhiên, năng lượng và những thay đổi môi trường đáng chú ý. Estonia đứng ở vị trí số 1 trong chỉ số hiệu suất môi trường năm 2026, với kết quả đặc biệt nổi bật về giảm nhẹ biến đổi khí hậu. Đây là một quốc gia Baltic nhỏ, nơi rừng, đầm lầy than bùn, hồ nước, đảo và đường bờ biển tạo nên cảnh quan tự nhiên đa dạng. Mật độ dân số tương đối thấp, giúp giảm một phần áp lực đô thị, nhưng điều đó không tự động bảo đảm không khí, nước và hệ sinh thái được bảo vệ. Vị trí dẫn đầu của Estonia không chỉ đến từ thiên nhiên sẵn có, mà còn phản ánh những thay đổi lớn trong chính sách và hệ thống năng lượng. Trong nhiều thập kỷ, đất nước phụ thuộc mạnh vào dầu đá phiến, loại nhiên liệu được khai thác và đốt để sản xuất điện trong nước. Hoạt động này tạo việc làm và an ninh năng lượng, nhưng đồng thời gây phát thải carbon, chất thải khai khoáng và áp lực lên chất lượng không khí. Các vùng công nghiệp phía đông Estonia vì vậy mang một hình ảnh rất khác với rừng sâu, đầm lầy và những thành phố lịch sử sạch sẽ. Bước tiến quan trọng đến từ việc giảm dần điện sản xuất bằng dầu đá phiến, đồng thời mở rộng năng lượng tái tạo và kết nối điện khu vực. Trong bảng EPI 2026, Estonia đứng đầu tiêu chí giảm nhẹ biến đổi khí hậu và xu hướng phát thải khí nhà kính có điều chỉnh theo đầu người. Tuy nhiên, chuyển đổi năng lượng không chỉ là đóng một nhà máy, bởi công nhân, cộng đồng và hạ tầng cũ cần những cơ hội kinh tế thay thế. Điện gió, sinh khối và các nguồn năng lượng mới có thể giảm phụ thuộc vào nhiên liệu cũ, nhưng mỗi lựa chọn vẫn đi kèm tác động riêng. Tua bin gió cần được đặt tại vị trí hạn chế ảnh hưởng tới chim, cảnh quan và cộng đồng sống gần các khu vực phát triển dự án. Sinh khối có thể tận dụng phụ phẩm gỗ, nhưng khai thác quá mức sẽ làm giảm lượng carbon trong rừng và tổn thương các sinh cảnh lâu năm. Rừng Estonia giữ vai trò quan trọng đối với khí hậu và đa dạng sinh học, đồng thời cung cấp nguyên liệu cho ngành gỗ cùng năng lượng. Thách thức nằm ở việc phân biệt giữa diện tích có cây và một hệ sinh thái rừng khỏe mạnh, với nhiều tầng thực vật, cây già cùng gỗ mục. Những đầm lầy than bùn còn nguyên vẹn lưu giữ lượng carbon lớn, điều tiết nước và tạo môi trường sống cho nhiều loài thích nghi đặc biệt. Khi đầm lầy bị tháo nước, than bùn tiếp xúc với không khí và giải phóng carbon. Vì vậy, phục hồi mực nước trở thành một giải pháp quan trọng. Các dự án phục hồi thường chặn những rãnh thoát nước cũ, cho phép đất ngập trở lại từ từ, thay vì cố tạo ra thay đổi tức thời. Tallinn kết hợp khu phố cổ với giao thông công cộng, mạng lưới kỹ thuật số và các khu dân cư hiện đại đang tiếp tục mở rộng. Nhưng giống nhiều thủ đô khác, thành phố vẫn phải kiểm soát xe cá nhân, tiếng ồn, chất lượng không khí và sự mở rộng ra vùng ven. Bờ biển Baltic đem lại hệ sinh thái quý giá, nhưng cũng chịu tác động từ chất dinh dưỡng, vận tải biển và ô nhiễm tích tụ trong vùng nước kín. Các đảo, đồng cỏ ven biển và khu bảo tồn giúp duy trì sinh cảnh, song chúng vẫn cần quản lý thực tế thay vì chỉ tồn tại trên bản đồ. Estonia dẫn đầu không có nghĩa quốc gia này đã giải quyết mọi vấn đề, mà cho thấy tốc độ cải thiện và hiệu suất tổng thể đang được đánh giá cao. Trường hợp Estonia chứng minh một quốc gia từng phụ thuộc vào nhiên liệu phát thải lớn vẫn có thể thay đổi vị trí bằng chính sách và đầu tư lâu dài. Nhưng bảng xếp hạng chỉ thực sự có ý nghĩa khi những cải thiện tiếp tục được duy trì, thay vì dừng lại sau khi đạt vị trí số 1. Sau khi đi qua cả 10 quốc gia,
Câu hỏi cuối cùng không còn là nơi nào sạch nhất, mà là những bài học nào có thể được áp dụng ở phần còn lại của thế giới. Sau 10 quốc gia, điều dễ nhận thấy nhất là môi trường sạch không xuất hiện nhờ một chiến dịch ngắn hạn hay vài công trình mang tính biểu tượng. Nước sạch, không khí tốt và hệ sinh thái khỏe mạnh thường là kết quả của hàng thập kỷ xây dựng luật, hạ tầng, dữ liệu và thói quen xã hội. Các quốc gia dẫn đầu đều đầu tư mạnh vào xử lý nước thải, bởi một dòng sông sạch bắt đầu từ những hệ thống phần lớn nằm dưới lòng đất. Giao thông công cộng cũng xuất hiện liên tục, từ tàu điện Vienna đến xe đạp Hà Lan và mạng lưới miễn phí tại Luxembourg. Nhưng phương tiện sạch chỉ phát huy tác dụng khi tuyến đường thuận tiện, tần suất đủ cao và người dân có thể tiếp cận với chi phí hợp lý. Quản lý rác hiệu quả không chỉ là đặt nhiều thùng phân loại, mà còn phải giảm bao bì, tái sử dụng sản phẩm và kiểm soát nơi chất thải kết thúc. Một quốc gia có thể tái chế rất tốt, nhưng vẫn tạo dấu chân lớn nếu mức tiêu dùng, nhập khẩu hàng hóa và sử dụng tài nguyên tiếp tục tăng. Bảo vệ rừng cũng không nên chỉ được đo bằng diện tích cây xanh, bởi rừng trồng đồng tuổi khác xa một hệ sinh thái tự nhiên giàu loài. Những khu rừng có cây già, gỗ mục, tầng cây thấp và đất khỏe thường cung cấp sinh cảnh mà các đồn điền sản xuất không thể thay thế hoàn toàn. Đất ngập nước, đầm lầy và vùng ven sông giữ nước, lưu trữ carbon và giảm lũ, dù chúng thường ít gây chú ý hơn những công trình bê tông khổng lồ. Hà Lan cho thấy đôi khi cách chống lại nước hiệu quả nhất không phải ngăn chặn hoàn toàn, mà là tạo thêm không gian để nước di chuyển an toàn. Estonia chứng minh rằng thứ hạng có thể cải thiện nhanh khi một quốc gia giảm phụ thuộc vào nguồn năng lượng phát thải lớn và thay đổi chính sách. Tuy nhiên, quá trình chuyển đổi chỉ bền vững khi người lao động cùng cộng đồng cũ nhận được đào tạo, việc làm và cơ hội kinh tế mới. Một điểm chung khác là dữ liệu môi trường được đo liên tục, bởi không thể quản lý chất lượng không khí, nước hay rừng chỉ bằng cảm giác. Cảm biến, vệ tinh và khảo sát thực địa giúp phát hiện vấn đề sớm, nhưng dữ liệu chỉ có ý nghĩa khi dẫn tới hành động và thực thi thực tế. Bảng xếp hạng cũng có giới hạn, vì một con số tổng hợp không thể phản ánh hoàn toàn mọi địa phương, cộng đồng hoặc tác động nằm ngoài biên giới. Quốc gia đứng đầu vẫn có thể tồn tại vùng ô nhiễm, trong khi quốc gia xếp thấp hơn vẫn có những thành phố hoặc hệ sinh thái được quản lý xuất sắc. Vì vậy, danh sách này không nên được xem như cuộc thi tìm ra nơi hoàn hảo, mà là tập hợp những mô hình có thể học hỏi và điều chỉnh. Quốc gia sạch nhất trong tương lai có thể không phải nơi tiêu dùng nhiều công nghệ nhất, mà là nơi sử dụng ít tài nguyên hơn nhưng vẫn sống tốt. Cuối cùng, một đất nước thực sự sạch không chỉ khiến đường phố đẹp hơn, mà còn bảo vệ những gì con người không nhìn thấy: không khí, đất, nước và tương lai.